Bạn đã bao giờ trải qua cảm giác chắc chắn rằng mình đã nhìn thấy thứ gì đó ở ngoài rìa tầm nhìn, như thể nó đang nhìn trộm bạn từ sau góc tường chưa? Tôi khá chắc rằng nhiều người đã từng trải qua điều đó. Có thể ngay cả bạn, người đang đọc câu chuyện này. Dù bạn đang ở một nơi đông đúc như trung tâm thương mại hay trường học, hay đang ở nhà một mình, bạn có lẽ đã từng có cảm giác kỳ lạ rằng có ai đó đang quan sát mình, thường kèm theo một cơn rùng mình nhẹ chạy dọc sống lưng. Bạn sẽ giật mình và ngước đầu lên để nhìn, mặc kệ bất cứ việc gì mình đang làm, hoặc bất cứ ai đang nói chuyện với mình, và sẽ không có gì ở đó cả. Nhưng bạn luôn thề rằng, ở rìa tầm nhìn của mình, bạn đã thấy gì đó. Một cái bóng mờ nhẹ, như thể có thứ gì đó ở đó, nhưng dường như nó đoán trước được động tác của bạn và rút lui khỏi tầm mắt. Tôi khá chắc rằng hầu hết các bạn sẽ chỉ kết thúc bằng cách lắc đầu. Bạn lắc đầu, tự nhủ rằng không có gì ở đó cả, và trở lại với việc mình đang làm. Đó là một điều tốt, vì nó giữ cho bạn an toàn, nó giữ cho bạn sống sót. Giống như nhiều người trong các bạn, trong nhiều năm tôi luôn cho rằng việc thấy bóng mờ nhẹ ở rìa tầm nhìn chỉ là một trò đùa của đôi mắt của tôi. Chỉ là tập trung vào một khu vực cụ thể, đến mức phần còn lại của tầm nhìn trở nên mờ nhạt. Như mẹ tôi từng nói khi tôi, lúc còn là một đứa trẻ, nói với bà rằng tôi đã thấy gì đó ở cửa phòng ngủ của mình. Và khi tôi lớn lên, tôi chỉ đơn giản là chấp nhận nó như một sự thật, như cách mà mọi đứa trẻ tiếp nhận sự khôn ngoan của cha mẹ mình. Và khi tôi trở thành người lớn, tôi đơn giản là phớt lờ nó hoàn toàn. Cho đến một đêm nọ, bạn thấy đấy, là một người đàn ông độc thân hơn 30 tuổi với mức lương chỉ đủ sống. Tôi sống một mình trong một căn hộ nhỏ, có một phòng ngủ. Điều đó có nghĩa là phải sống xa thành phố nơi tôi làm việc. Nhưng tôi thích sống một mình hơn là không phải thực hiện cuộc lái xe khá dài đến và từ nơi làm việc mỗi ngày. Và vì thời gian rảnh trong ngày của tôi gần như bằng không, tôi cũng là một con cú đêm. Đêm đó, khoảng 3 tuần rưỡi trước, tôi thức khuya, ngồi ở bàn ăn trong bếp với chiếc laptop trước mặt. Tôi đang lướt mạng, tìm kiếm các ưu đãi tốt trên eBay cho một chiếc đầu DVD VCR mới vì chiếc cũ của tôi đã hỏng. Khi cảm giác đó xuất hiện, một cơn rùng mình nhỏ nhưng rõ rệt chạy dọc sống lưng, và ở rìa trên của tầm nhìn, ngay dưới chỗ tóc bắt đầu trôi vào mắt tôi đã thấy nó. Bạn thấy đấy, là một người đàn ông độc thân hơn 30 tuổi với mức lương chỉ đủ sống. Tôi sống một mình trong một căn hộ nhỏ, có một phòng ngủ. Điều đó có nghĩa là phải sống xa thành phố nơi tôi làm việc. Nhưng tôi thích sống một mình hơn là không phải thực hiện cuộc lái xe khá dài đến và từ nơi làm việc mỗi ngày. Và vì thời gian rảnh trong ngày của tôi gần như bằng không, tôi cũng là một con cú đêm. Đêm đó, khoảng 3 tuần rưỡi trước, tôi thức khuya, ngồi ở bàn ăn trong bếp với chiếc laptop trước mặt. Tôi đang lướt mạng, tìm kiếm các ưu đãi tốt trên eBay cho một chiếc đầu DVD VCR mới, vì chiếc cũ của tôi đã hỏng. Khi cảm giác đó xuất hiện, một cơn rùng mình nhỏ nhưng rõ rệt chạy dọc sống lưng, và ở rìa trên của tầm nhìn, ngay dưới chỗ tóc bắt đầu trôi vào mắt tôi đã thấy nó. Nó là một bóng mờ đen. Ít nhất, đó là những gì tôi nhìn thấy. Tôi ngẩng đầu nhanh chóng, nhìn về góc tôi đã thấy nó. Bếp của tôi nằm ở phía sau căn hộ, và nơi đặt cái bàn, tôi nhìn ra phòng khách. Phòng ngủ cũng nằm cạnh bếp, và bức tường ngăn cách hai phòng kéo dài ra một chút, tạo thành một điểm mù khá lớn từ chỗ tôi ngồi. Tất nhiên, khi tôi ngẩng đầu lên, không có gì ở đó. Trong vài giây nữa, tôi chỉ ngồi đó, nhìn chằm chằm vào góc. Không có gì di chuyển. Không có âm thanh nào ngoại trừ tiếng rên rỉ nhẹ của quạt laptop và tiếng ầm ầm của tủ lạnh. Tôi khịt mũi. Thật sao, Eddie? Bây giờ mày còn sợ những bóng mờ ư? Mày là đứa trẻ 8 tuổi nữa sao? Và với một cái lắc đầu, tôi quay lại với màn hình máy tính. Thời gian trôi qua nhanh chóng, và đến khi tôi kiểm tra đồng hồ ở góc dưới bên phải màn hình laptop, đã là 3 giờ kém 15 sáng. Chết tiệt, mình thức khuya quá rồi. Tôi thì thầm với chính mình. Tôi sẽ chỉ còn ngủ được 4 hoặc 5 giờ. Vì vậy, với một cái ngáp dài, tôi tắt máy tính và cất vào túi xách. Nhưng khi tôi đứng dậy, một cảm giác lo lắng nhẹ nhàng len lỏi vào tâm trí. Tôi ngẩng đầu lên khỏi việc kéo khóa túi và lại nhìn chằm chằm vào góc phòng. Lần này không có gì ở đó cả. Không có bóng mờ nào. Nhớ lại những gì mẹ đã nói với tôi nhiều năm trước, tôi đứng dậy và bước chậm rãi vào trung tâm bếp, nơi tôi có thể nhìn quanh góc tường.
Tôi cảm thấy một chút xấu hổ trước sự nhẹ nhõm tràn ngập khi thấy không có gì ở đó. Tiếp theo là gì? Mày sẽ bắt đầu tin vào thỏ phục sinh và ông già Noel nữa sao? Tôi lẩm bẩm với chính mình. Và với điều đó, tôi bước vào phòng ngủ, đóng cửa lại và leo lên giường. Trong một khoảnh khắc, hình ảnh của cái bóng mờ nhảy múa sau mí mắt tôi. Và rồi người giữ giấc tràn đến, nhấn chìm tôi vào giấc ngủ sâu không mộng mị. Ngày hôm sau trôi qua như thể tôi đang lội trong cát lún. Tất nhiên, có lẽ do tôi quá mệt mỏi. Nhưng tôi đã vượt qua ngày đó, và chẳng bao lâu sau, tôi đã trở về nhà. Lần này, tôi quyết tâm đi ngủ trước nửa đêm. 1 giờ sáng là muộn nhất, vì vậy tôi không vào máy tính nữa. Thay vào đó, tôi xem TV và tham gia vài trận đấu trực tuyến trong Battlefield 1. Chẳng bao lâu sau, đồng hồ bên cạnh TV hiển thị 12 giờ 35 bằng những con số đỏ to. Được rồi, đến giờ đi ngủ, tôi nghĩ, và đứng dậy tắt TV và Xbox. Tôi quyết định tự làm một ly nước uống trước khi đi ngủ và tiến đến tủ lạnh. Mở tủ, tôi lấy ra một bình nước ép và lấy một ly từ tủ gần đó, rót cho mình một ly. Chất lỏng lạnh trượt xuống cổ họng thật dễ chịu và tôi thở phào nhẹ nhõm. Trong một khoảnh khắc, tôi nhắm mắt lại. Ngoại trừ tiếng xe tải chạy qua ngoài đường và tiếng đồng hồ kêu tích tắc trên bồn rửa, tất cả đều im lặng. Và tôi thích điều đó. Tôi đặt ly vào bồn rửa để rửa vào ngày mai và quay lại cất bình nước vào tủ lạnh. Và gần như đánh rơi nó khi tôi nhìn thấy. Khi tôi quay lại, tôi có tầm nhìn rõ ràng qua bếp và phòng khách về phía góc nhỏ nơi cửa trước của tôi nằm. Và chỉ trong 1 giây, tôi thấy cái bóng mờ đen và bạc đó rút lui khỏi tầm nhìn của tôi. Nhưng lần này, tôi biết chắc chắn đó không chỉ là trò đùa của tầm nhìn, hoặc một sợi tóc lóe lên trước mặt tôi. Này! Tôi hét lên theo phản xạ. Tôi không mong đợi có bất kỳ phản hồi nào, và tôi không nhận lại được. Nhưng bây giờ tôi biết chắc chắn, có thứ gì đó, hoặc ai đó ở đó. Tôi cảm thấy mạch đập nhanh chóng, và tim tôi bắt đầu đập mạnh như trống đánh vào ngực. Thật tuyệt vời, có ai đó quyết định đột nhập vào căn hộ của tôi đêm nay sao? Tôi nhìn quanh nhanh chóng tìm thứ gì đó để tự vệ. Mắt tôi dừng lại ở khối dao bếp, và nhanh chóng tôi rút con dao lớn nhất ra và quay lại về phía lối vào. Không có chuyển động nào nữa, nhưng tôi nhận thấy một sự thay đổi trong không khí. Biến mất là sự trống rỗng đơn giản mà căn hộ luôn có. Giờ đây, nó dường như chứa đựng một sự căng thẳng. Như thể việc nhìn thấy hình bóng đó là điều mà họ không dự tính. Như thể tôi không được phép nhìn thấy nó. Có lẽ họ nghĩ rằng tôi đã lên giường rồi. Chà, họ sẽ nhận được một bất ngờ lớn. Tôi hắng giọng. Này, mày ở đó à? Tôi gọi đơn giản. Lại không có phản hồi. Tôi nói tiếp. Nghe này, tao đã thấy mày nhìn trộm quanh góc lối vào. Trò chơi đã kết thúc. Tao không muốn đánh nhau ngay bây giờ, vì vậy tao sẽ thỏa thuận với mày. Nếu mày quay lại ngay bây giờ và rời đi, tao sẽ không gọi cảnh sát và sẽ không lao vào mày với con dao này. Chỉ cần đi tìm người khác mà trộm, được không? Vẫn không có tiếng trả lời. Nhưng sự căng thẳng trong phòng dường như đã tăng lên vài bậc khi nghe những lời tôi nói. Tôi chờ 1 phút, cảm thấy cơn giận của mình bắt đầu bùng lên. Có phải tên ngốc đó thực sự tin rằng nếu hắn im lặng, tôi sẽ tin rằng hắn không ở đó và đi ngủ hay gì đó không? Điều đó sẽ không đáng ngạc nhiên. Những người thường xuyên đột nhập vào nhà và căn hộ trong khu tôi sống thường là những kẻ nghiện ngập hoặc, thật lòng mà nói, không quá thông minh. Tôi gầm lên một cách tức giận. Nếu tao phải đến đó thì sẽ không kết thúc tốt đẹp cho mày đâu. Tôi nói. Với chiều cao 1m8 và có thể trạng tốt, tôi có thể dễ dàng hạ gục bất cứ ai. Sự im lặng gần như chói tai. Được rồi, quên điều này đi, tôi nghĩ. Tôi bước nhanh qua phòng, con dao nắm chặt trong tay. Tôi dừng lại một lúc, dồn hết sức mạnh và phản xạ. Tuy nhiên, trong một khoảnh khắc, một cảm giác kỳ lạ dường như tràn qua tôi như một cơn sóng. Để ngạc nhiên, đó là một cơn sợ hãi. Nhưng sợ hãi vì cái gì? Đúng, việc đối mặt với kẻ đột nhập bị dồn vào chân tường hơi nguy hiểm, nhưng sợ hãi không nên là một trong những cảm xúc đó. Rũ bỏ nó đi, tôi dồn hết sức vào đôi chân và nhảy quanh góc đó. Nhưng không có ai ở đó. Trong một khoảnh khắc, tôi chỉ đứng đó, ngỡ ngàng. Gì thế này? Tôi thốt lên, tôi biết chắc chắn mình đã thấy ai đó ở đó. Đó không phải là trò đùa hay ảo giác của đôi mắt tôi, và tôi chưa nghe thấy tiếng cửa trước mở ra. Thực tế, nhìn xuống bây giờ, tôi thấy núm cửa đang vặn vào vị trí khóa. Khi tôi nhìn chằm chằm vào nó,
Một cơn rùng mình lớn chạy dọc xương sống, kèm theo cảm giác bị ai đó nhìn chằm chằm một cách mãnh liệt. Thực tế, nó gần như cảm giác như ai đó đang đứng ngay sau lưng tôi. Chết tiệt. Theo bản năng, tôi xoay người lại, vung dao ra mạnh nhất có thể. Nhưng lại chẳng có gì cả. Không có ai đứng sau lưng tôi. Điều kỳ lạ nhất là khi tôi xoay người lại, cảm giác ánh mắt xuyên thấu vào sau gáy tôi cũng biến mất. Như thể kẻ theo dõi đã tan biến ngay khi tôi quay lại. Nhưng sự căng thẳng trong căn hộ không biến mất. Thực tế, nó gần như tăng lên, và nó khiến tôi căng thẳng. Đến mức tôi lục soát toàn bộ căn hộ. Tôi vào phòng tắm, kéo rèm tắm ra, tôi vào phòng ngủ và mở cửa trượt tủ quần áo. Tôi thậm chí còn mở cả 2 tủ trong phòng khách, lôi hết áo khoác và hộp ra mà ai đó có thể trốn sau. Nhưng tôi không tìm thấy gì cả. Không dấu vết của ai. Dù vậy, khi tôi đi ngủ, tôi khóa cửa phòng ngủ lại, đề phòng, và tôi ngủ với con dao trên bàn cạnh giường. Sáng hôm sau, khi tôi tỉnh dậy, cảm giác đó đã biến mất khỏi căn hộ. Như thể ánh sáng ban ngày đã xua tan không khí căng thẳng, và tôi rất vui vì điều đó. Cùng với thực tế là tôi có một ngày làm việc đầy đủ phía trước. Vì vậy, với một cái nhìn cuối cùng quanh căn hộ, tôi khóa cửa trước lại, leo lên chiếc Mitsubishi Starion cũ, nhưng vẫn được chăm sóc tốt của mình, và lái xe 2 tiếng rưỡi vào thành phố để làm việc. Một ngày trôi qua mà không có nhiều phiền phức, ngoại trừ cuộc họp nhóm bắt buộc mà ông sếp khốn nạn của tôi quyết định áp đặt lên chúng tôi trong giờ nghỉ trưa. Sự đơn điệu làm tôi dịu lại phần nào, và tôi bắt đầu tự chế nhạo bản thân vì đã quá lo lắng tối qua. Tôi thậm chí quyết định kể cho vài người bạn ở máy nước uống nghe về chuyện đó. Tất nhiên, ai cũng cười vui vẻ về chuyện đó. Này Eddie, nếu tôi cần ai đó đâm vào khoảng không tối tăm của nhà tôi sẽ gọi anh ngay. Mark, một đồng nghiệp của tôi đùa, khiến mọi người, kể cả tôi, cười rộ lên. Sự đùa cợt đẩy nó hoàn toàn ra khỏi tâm trí tôi, và trước khi tôi nhận ra, buổi tối đã đến. Tôi thu dọn đồ đạc lên xe và quay về nhà, vẫn cười khúc khích và hát theo những bài hát phát trên radio của xe. Khi tôi lái vào bãi đỗ xe của tòa nhà căn hộ và vào chỗ đỗ của mình gần 10 giờ tối, tôi thấy một điều khiến cảm giác thư thái, nhẹ nhõm của tôi biến mất, như thể nó đã bị một cơn sóng thần cuốn trôi. Khu căn hộ của tôi được xây dựng theo hình chữ U với 2 tầng, giống như một nhà nghỉ cũ kỹ. Căn hộ của tôi là căn thứ 2 trên tầng trên, và từ chỗ ngồi trong xe, tôi có thể nhìn lên và thấy cửa sổ phòng khách của mình giữa các thanh lan can của lối đi. Như mọi khi rời đi, tôi đã xoay chốt rèm trắng để không ai đi qua cửa sổ có thể nhìn vào trong. Nhưng có ai đó đang nhìn chằm chằm xuống tôi từ giữa các rèm, từ giữa những rèm của tôi. Tôi cảm thấy máu mình đông lại khi thấy rõ ràng khoảng trống ở giữa, cho thấy ai đó đang kéo xuống một phần của chúng. Và rồi càng kinh hoàng hơn khi chúng nhanh chóng trở lại vị trí. Chết tiệt, tôi thầm rít lên. Tôi lục lọi trong túi áo khoác, tìm điện thoại di động. Tôi thở dài khi nhận ra mình đã quên nó khi rời nhà sáng nay. Điều đó có nghĩa là nó đang ở trên đó. Với họ. Chết tiệt, tôi rít lên, lần này là thành tiếng. Tôi nhìn quanh một lúc vào những cửa sổ tối tăm của các căn hộ khác. Nhưng tôi biết không có hàng xóm nào sẽ giúp tôi. Đã lâu rồi cái thời mà hàng xóm quan tâm lẫn nhau. Họ sẽ, không thể tránh khỏi, bảo tôi tự tìm cách gọi cảnh sát hoặc thẳng thừng bảo tôi biến đi, rằng đó không phải là vấn đề của họ. Điều đó có nghĩa là, trừ khi tôi muốn lái xe thẳng đến đồn cảnh sát địa phương, cách hơn 20 phút lái xe, lựa chọn duy nhất khác là tự mình đi vào. Rít qua kẽ răng, tôi kéo tay nắm cửa và đạp mạnh, để không khí đêm lạnh lẽo tràn vào trong xe. Tôi cúi xuống và giật cần mở cốp trước khi leo ra và đóng sầm cửa lại. Băng qua nó, tôi kéo kính cốp lên và lục lọi một lúc, trước khi rút ra một thanh sắt từ đống lộn xộn trong cốp, đóng sập kính cốp xe. Tôi hít một hơi sâu. Sau đó, để động cơ xe chạy trong trường hợp cần tẩu thoát nhanh, tôi leo lên cầu thang 2 bậc một lần đến tầng trên. Một lát sau, tôi đứng đầu lối đi, nhìn chằm chằm vào cánh cửa sơn màu vàng Tweety Bird của căn hộ mình. Tim tôi đập mạnh trong lồng ngực khi tôi bước tới, chậm rãi đưa tay và nắm lấy tay nắm cửa. Tôi xoay nhẹ để xem nó có mở không, nhưng nó vẫn giữ nguyên, chứng tỏ cửa vẫn khóa. Hoặc ai đó trong đó đã khóa nó lại. Nuốt một chút nước bọt, tôi với tay vào túi quần lấy chìa khóa nhà. Lấy chúng ra, tôi nhẹ nhàng đút chìa vào ổ khóa ở giữa tay nắm cửa. Tôi hít một hơi thật sâu,
biết rằng ngay khi xoay chìa, tay nắm cửa sẽ xoay theo. Chúa ơi, xin đừng để tôi bị tấn công ngay khi bước vào. Tôi thì thầm vào bầu trời đen tối. Tôi thở ra, rồi giơ thanh sắt lên trên đầu và xoay chìa khóa. Tay nắm xoay và tôi lập tức đẩy cửa mở ra. Nó mở vào trong trước khi va nhẹ vào tường với một tiếng cục nhẹ. Ánh đèn ngoài hiên chiếu một tia sáng dài, hẹp vào căn phòng tối phía bên trong, phản chiếu lên màn hình tivi phẳng ở phía xa phòng khách. Tuy nhiên, ngoài điều đó ra, nơi này tối tăm và im lặng như một ngôi mộ. Nhịp tim tôi nhanh hơn khi tôi chậm rãi đưa tay vào trong, tìm công tắc đèn. Một phần tôi sợ rằng khi tôi mù quáng tìm kiếm, tôi sẽ đột nhiên cảm thấy một cái nắm chặt như kìm siết lấy cổ tay tôi và kéo tôi vào bóng tối. Hình ảnh tinh thần đó gửi một cơn rùng mình sợ hãi qua tôi, ngay khi ngón tay tôi chạm vào công tắc nhựa. Bật nó lên, phòng khách bất ngờ ngập tràn ánh sáng từ đèn trần nhà. Vẫn giữ thanh sắt trên đầu, tôi bước từng bước thận trọng vào trong. Không khí trong đây lại thay đổi. Mất đi sự căng thẳng khi nhìn thấy kẻ nào đó vào đêm trước. Thay vào đó là một cảm giác đe dọa gần như. Và nhận ra điều đó khiến tôi càng căng thẳng hơn. Di chuyển nhanh chóng, tôi nghiêng qua góc, nhìn thoáng qua bếp ở phía xa. Cả bếp và phòng khách đều trống, ít nhất là khi nhìn sơ qua như vậy. Nhưng vẫn còn nhà vệ sinh và phòng ngủ. Tuy nhiên, có một thứ thu hút ánh mắt tôi, mang lại sự nhẹ nhõm. Điện thoại của tôi vẫn nằm chỗ tôi để, giữa bàn cà phê trong phòng khách. Tôi di chuyển chậm rãi, cố gắng giữ im lặng, để ai đó đang ẩn nấp không nhận ra tôi đang tiến về phía điện thoại và lao vào tôi. Tôi nín thở khi đi ngang qua cửa nửa mở của cả phòng tắm và phòng ngủ, bước quanh ghế sofa và nhặt điện thoại lên. Tôi quyết định ngay lúc đó rằng tôi sẽ quay lại bên ngoài và gọi cảnh sát. Có một ranh giới mỏng manh giữa sự dũng cảm và sự ngu xuẩn đến chết, và việc tự mình lục soát nơi này chỉ với một thanh sắt để tự vệ, nhất là khi biết rằng có ai đó đang ẩn nấp ở đây, thì ranh giới đó đã nằm rõ ràng ở phía sau. Tôi quay lại để bắt đầu bước nhanh về phía cửa trước đang mở. Nhưng có thứ gì đó khiến tôi dừng lại. Một thứ gì đó khiến tôi đóng băng. Có một đoạn tường màu trắng trứng gà giữa cửa, một trong các tủ quần áo và cửa phòng tắm. Có thứ gì đó đã được viết lên đó. Không phải viết, tôi nhận ra. Nó đã được khắc vào tường. Mắt tôi lóe lên 3 từ khắc vào lớp sơn và vữa. Nosp test. Đầu tôi quay cuồng với sự bối rối. Cố gắng xác định ngôn ngữ đó. Đó là khi tôi cảm thấy tim mình như ngừng đập trong lồng ngực, hơi thở cũng vậy. Từ góc trái của tầm nhìn, tôi thấy cửa phòng ngủ chậm rãi, nhưng rõ ràng mở ra một chút. Đó không phải là điều khiến tim tôi ngừng đập, dù vậy. Đó là việc thấy bóng mờ đen bạc một lần nữa. Ôi, chết tiệt. Trước khi ý nghĩ đó kết thúc trong đầu, tôi đã lao tới cửa. Từ góc nhìn của mình, tôi thấy một sự chuyển động mờ nhạt khi bóng đen bạc lao ra khỏi phòng. Nó không phát ra âm thanh nào, dù vậy. Bằng cách nào đó, tôi né được nó và lao quanh góc, chộp lấy tay nắm cửa bằng tay rảnh và giật mạnh cửa đóng lại sau lưng. Xoay chìa khóa sang phải để khóa lại, tôi giật chúng ra khỏi ổ và lao xuống cầu thang, giật mạnh cửa xe và đâm sầm vào ghế lái. Đóng sầm cửa và khóa lại, tôi thả thanh sắt xuống và lục lọi điện thoại. Khi giọng nói của người điều phối khẩn cấp vang lên ở đầu dây bên kia, và tôi lắp bắp giải thích chuyện đã xảy ra, tôi giữ ánh mắt khóa chặt qua kính gió vào cửa trước và cửa sổ phòng khách. Tôi thề rằng mình đã thấy rèm cửa tách ra một lần nữa khi nghe tiếng còi xe cảnh sát đến gần. Khi cảnh sát đến, tôi nhảy ra khỏi xe và nhanh chóng giải thích chuyện đã xảy ra. Họ lấy chìa khóa nhà từ tôi và với súng rút ra, nhanh chóng leo lên cầu thang đến căn hộ của tôi. Với những người hàng xóm mở cửa và kéo rèm để xem chuyện gì đang xảy ra, họ mở khóa cửa và nhanh chóng vào trong. Vài phút sau, họ xuất hiện trở lại và ra hiệu cho tôi lên cùng họ. Xin lỗi thưa ông, nhưng ai đó đã biến mất, một người nói với tôi. Sau đó anh ta chỉ cho tôi thấy rằng cửa sổ phía sau căn hộ, ở phía sau bếp và mở ra đường chính, đã được mở, lưới chống muỗi bị cắt để ai đó có thể nhảy ra ngoài. Tôi nhìn ra và xuống 2 tầng. Sẽ đau đấy khi nhảy từ độ cao này, nhưng vẫn làm được, tôi nghĩ. Cảnh sát lại lục soát căn hộ, lật tung mọi thứ lên trước mặt tôi, và một lần nữa không tìm thấy ai. Họ hứa sẽ ở lại qua đêm bên ngoài, để canh chừng nơi này trong trường hợp ai đó cố gắng quay lại, và sẽ đảm bảo có một nhân viên túc trực bên ngoài trong tuần tới. Điều đó khiến tôi thấy an tâm hơn một chút.
Còn về dòng chữ khắc lên tường thì sao? Tôi hỏi họ, chỉ vào đó. Viên cảnh sát đầu tiên nhún vai. Thành thật mà nói, tôi không biết, thưa ông, anh ta nói, nhìn tôi bằng ánh mắt xin lỗi. Đó là một ngôn ngữ tôi chưa từng thấy trước đây. Đó là khi viên thứ hai lên tiếng. Đó là tiếng Latin, anh ta nói đơn giản. Cả hai chúng tôi nhìn anh ta. Anh ta đang nhìn chằm chằm vào dòng chữ với vẻ mặt bối rối, nếu không nói là sợ hãi. Nhưng kẻ tội phạm thấp kém nào biết tiếng Latin. Anh ta lẩm bẩm, nhiều hơn với chính mình hơn là chúng tôi. Vậy, nó nói gì? Tôi hỏi anh ta. Trong vài giây, anh ta không trả lời, sau đó cuối cùng quay lại nhìn tôi. Hắn có thể thấy chúng ta, đó là đại khái, những gì nó nói. Tôi cảm thấy một cơn ớn lạnh khủng khiếp chạy dọc xương sống khi nghe lời anh ta nói, dù tôi không hiểu tại sao. Không phải lúc đó. Như đã hứa, các sĩ quan đã theo dõi căn hộ suốt đêm. Và suốt tuần tiếp theo, luôn có ít nhất một chiếc xe cảnh sát đậu bên ngoài. Tuần tới cũng yên tĩnh, may mắn thay. Tôi gần như có thể cảm thấy hoàn toàn bình tĩnh, gạt bỏ trải nghiệm đáng sợ ra khỏi tâm trí và để cuộc sống lấy lại chút bình thường. Tôi không cảm thấy bất kỳ cảm giác nào của việc bị theo dõi. Một điều tôi đã làm, tuy nhiên, là gõ những từ tiếng Latin vào Google, cố gắng xem có gì hiện lên không. Nhưng không có gì cả. Tôi quyết định đẩy những mảnh vụn cuối cùng ra khỏi tâm trí. Và khi cuối tuần đến, tôi háo hức ngồi trên ghế sofa, chơi trò chơi điện tử cả đêm và tự mình uống một chai Hypnotic. Tối thứ Bảy, tôi chơi đến gần 1 giờ sáng, trước khi lảo đảo lên giường. Tôi ngủ thiếp đi gần như ngay khi đầu chạm vào gối. Tôi thực sự không chắc điều gì đã đánh thức mình. Nhưng khi tôi hé mắt, vẫn là một màn đêm đen kịt. Đầu tôi bắt đầu quay cuồng, cho thấy rằng tôi chưa hoàn toàn tỉnh táo. Tôi nhìn nhanh vào những con số đỏ rực trên đồng hồ bên cạnh đầu giường. 3 giờ 30 sáng. Chuyện quái gì đây? Tôi có cần đi vệ sinh không? Điều gì đã đánh thức tôi dê? Mọi thứ dừng lại. Suy nghĩ của tôi đông cứng và tim tôi đập mạnh trong lồng ngực. Hơi thở của tôi nghẹn lại khi mắt dần thích nghi với bóng tối, nhìn chằm chằm vào góc phòng. Tôi đang nhìn vào tủ quần áo trong phòng ngủ. Khi tôi chìm vào giấc ngủ, tôi đã nhìn thấy nó đóng kín. Nhưng giờ đây, khi tôi nhìn, tôi nhận ra cánh cửa trượt bên phải đã bị kéo lùi lại một chút. Một cơn lạnh chạy qua tôi, và sau đó là một cơn rùng mình lạnh lẽo khi ánh mắt tôi khóa vào thứ gì đó. Thứ gì đó đang nhìn tôi từ mép cửa tủ mở hé. Đó là bóng mờ đen bạc. Nhưng lần này, nó không hoàn toàn mờ ảo. Tôi không chắc là do bóng tối hay do rượu vẫn chảy trong mạch máu, nhưng tôi có thể thấy nó rõ hơn một chút. Tôi không thể thấy nhiều, chỉ là 2 con mắt to, rất tối, đang nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi cảm thấy mình bị đóng băng tại chỗ, sợ hãi đến mức không thể cử động. Khi nằm đó, mắt mở to như đĩa, tôi từ từ nhận ra điều gì đó khác. Một thứ mà tôi sẽ không bao giờ quên, thứ mà tôi vẫn nghe thấy trong im lặng. Nó đang thì thầm. Đó là một giọng thì thầm mềm mại, nghe như giấy nhám, nhưng dường như nó đang ngày càng lớn hơn. Như thể nó biết tôi đã tỉnh và đang nhìn nó. Và nó hoàn toàn không hài lòng về điều đó. Ban đầu, những từ ngữ không rõ ràng, nhưng khi giọng nói lớn hơn, những từ ngữ trở nên rõ ràng. Nhưng đó không phải là những từ tôi biết, hay một ngôn ngữ tôi biết. Tolle qui nos videre potest, tolle qui nos videre potest, tolle qui nos videre potest. Tôi nhận ra một số từ giống với những từ viết trên tường của mình. Nó đang nói tiếng Latin. Giọng nói trở nên giận dữ hơn, từ thì thầm chuyển thành gần như một tiếng gầm gừ ma quái. Và rồi, nó trở nên im lặng chết chóc. Dường như toàn bộ thế giới đã trở nên im lặng, như thể mọi thứ bị hút ra khỏi thế giới. Đó là khi tôi thấy một bàn tay vươn ra từ dưới giường để nắm lấy tấm ga trải giường, cách mặt tôi chưa đến 1 phút. Một bàn tay giống như móng vuốt với 5 móng sắc nhọn. Có nhiều hơn một, và nó ở dưới cái giường chết tiệt của tôi. Thấy bàn tay đó, móng vuốt đó vươn ra từ dưới giường đã phá vỡ sự tê liệt của tôi. Tôi bật dậy trên giường, ném tấm ga trải giường lên và về phía trước và phát ra một tiếng hét không kiểm soát được. Ngay lập tức, dường như có cả một thế giới chuyển động trong phòng ngủ. Những bóng đen bạc xuất hiện từ khắp nơi, từ tủ quần áo, từ dưới giường. Thậm chí từ trong tủ đựng kẹo, sách và đĩa CD của tôi. Và chúng đều đang lao về phía tôi. Nhưng tôi đã di chuyển, gần như bay về phía cửa phòng ngủ mở. Đằng sau tôi, những bóng mờ đó theo sau. Chúng nhanh khủng khiếp, nhưng chúng im lặng. Im lặng, ngoại trừ câu thần chú mà chúng đột ngột bắt đầu thì thầm giận dữ.
Những từ tôi đã nghe thấy từ bóng đen trong tủ quần áo thì thầm giận dữ. Tolle quinos vider potest. Chúng tụng như vậy đấy, chỉ đủ lớn để tôi nghe thấy, nhưng không đủ để bất kỳ ai khác trong khu chung cư nghe thấy. Tôi chạy qua cửa phòng ngủ, chộp lấy nó và đóng sầm lại sau lưng. Một lát sau tôi cảm thấy đẩy từ phía bên kia khi những thứ gì đó cố gắng ép cửa mở. Nhìn quanh, tôi thấy một chiếc ghế bếp trong tầm với và chộp lấy nó, chèn nó dưới tay nắm để chặn cửa. Tôi biết nó sẽ không giữ được lâu. Tôi có thể nghe thấy những sinh vật đó gần như ném mình vào cửa. Tôi tận dụng thời gian mình có để lấy túi máy tính cùng với quần áo tôi để rải rác trên sàn phòng khách và điện thoại di động. Tôi vừa giật lấy chìa khóa xe từ móc treo khi nhận ra chúng đã im lặng. Cuộc tấn công vào cửa đã dừng lại. Trong một khoảnh khắc, tôi cảm thấy một làn sóng nhẹ nhõm. Và rồi tôi thấy thứ gì đó từ khóe mắt trong bếp. Máu tôi đóng băng khi nhận ra cửa tủ dưới bồn rửa bắt đầu mở. Và câu thần chú gầm gừ ma quái đó bắt đầu phát ra từ dưới nó. Cả cửa phòng tắm cũng vậy. Và cả hai tủ quần áo. Ôi, chết tiệt, tôi rên rỉ, rồi lao về phía cửa, chộp lấy đôi giày thể thao khi chúng lao ra từ chỗ ẩn nấp mới của mình. Tôi mở khóa và tung cửa ra, lao vào màn đêm và đóng sầm lại sau lưng. Chạy vội xuống cầu thang, tôi nhét chìa khóa vào cửa xe và mở khóa. Tôi chui vào ghế lái và đóng sầm cửa lại, ấn mạnh nút khóa. Vặn chìa khóa vào ổ và xoay, động cơ gầm lên. Tôi biết mình nên gọi cảnh sát, nhưng tôi biết lúc này, nếu làm vậy, khi họ đến, bọn chúng sẽ biến mất. Có lẽ thậm chí làm cho mọi thứ trông như có ai đó đã nhảy ra ngoài cửa sổ lần nữa. Chúng thông minh như vậy đấy. Thay vào đó, tôi kéo cần số vào chế độ lùi và lao ra khỏi bãi đậu xe. Khi rời đi, tôi thấy rèm cửa lại hé mở. Nhìn tôi rời đi, tôi đã không quay lại căn hộ của mình trong nhiều tuần. Tôi lái xe suốt đêm, chiến đấu với cơn buồn nôn do rượu vẫn còn trong hệ thống, cho đến khi đến thành phố nơi tôi làm việc. Tôi thuê một phòng trọ, và từ đó đến nay, tôi ở lại đó. Tôi nghĩ rằng mình có thể cuối cùng sẽ nhờ người chuyển nhà đến lấy đồ đạc từ căn hộ và gửi thông báo rời đi sau 30 ngày. Không đời nào tôi quay lại đó. Tôi nghĩ rằng mình sẽ an toàn trong thành phố. Tôi nghĩ rằng mình sẽ an toàn ở bất cứ nơi nào ngoài căn hộ của mình. Rằng chúng bị ràng buộc với nơi đó. Tôi đã sai. Rất sai. Bởi vì giờ tôi đã bắt đầu thấy chúng ở khắp nơi. Tôi đã thấy chúng ở những nơi đông người như trung tâm thương mại hay Walmart. Tôi đã thấy chúng trong nhà của đồng nghiệp khi tôi được mời đến vì họ lo lắng về cách tôi bắt đầu hành xử. Tôi thậm chí còn thấy chúng ở nơi làm việc. Nhìn tôi từ góc hành lang, từ phía sau máy làm mát nước. Tôi thậm chí đã bắt gặp chúng nhìn chằm chằm vào tôi từ góc bàn làm việc. Chúng thì thầm câu thần chú Latin kinh khủng đó với nhau, giờ đã thêm những tiếng cười ác độc, và thì thầm với tôi. Tôi đã nhập cụm từ đó vào Google Dịch để hiểu những gì chúng đang nói. Nhưng tôi ước mình chưa từng làm vậy, bởi vì biết nghĩa của những từ đó làm tôi cảm thấy một nỗi sợ hãi và kinh hoàng chưa từng có. Take away he who can see us. Tạm dịch là mang hắn đi, kẻ mà có thể nhìn thấy chúng ta. Bây giờ bạn phải nghe tôi. Bạn, người đang đọc bài viết này. Tôi không biết những sinh vật này là gì. Tôi ước gì mình biết, vì khi đó tôi có thể có cách để chống lại chúng. Tôi thậm chí không biết chúng trông như thế nào. Tôi chỉ nhìn thấy mắt chúng và móng vuốt của chúng. Điều duy nhất tôi có thể suy luận là chúng vô cùng cổ xưa, hàng thế kỷ, có thể thậm chí hàng vạn năm. Giờ tôi hiểu rằng những bóng mờ mà tôi đã thấy suốt cuộc đời từ khóe mắt là chúng. Chúng đã sống cùng chúng ta suốt sự tồn tại của loài người, luôn tránh khỏi tầm mắt. Chúng thích như vậy. Chúng không thích con người biết về chúng. Nhưng tôi biết có những người khác, không chỉ riêng tôi, có lẽ cũng đã nhìn thấy chúng. Bao nhiêu vụ người biến mất kỳ lạ trong nhà, với tất cả cửa và cửa sổ đều khóa từ bên trong mà bạn đã nghe qua. Tôi biết mình đã nghe qua không ít, và tôi nghĩ tôi biết điều gì đã xảy ra với họ. Họ đã thấy những sinh vật này, và khi chúng nhận ra những người đó có thể thấy chúng đã đến lấy họ. Chúng làm suy yếu tinh thần và thể chất của họ, như chúng đang làm với tôi bây giờ. Tôi sợ phải ngủ, sợ rằng tôi sẽ thức dậy và thấy chúng ngay trước mặt mình. Tôi cảm thấy rất yếu ớt bây giờ. Tôi không thể chống lại chúng nếu tôi cố gắng. Chúng biết điều đó. Chúng đã biết điều đó về những người khác, và đó là khi chúng kéo họ đi. Ein Turm remember death.
The worst Steve up carrying in him chụping. Bởi vì suốt cả ngày hôm nay, chúng đã tiến gần hơn. Tôi bắt gặp một trong số chúng cố gắng nắm lấy chân tôi dưới bàn làm việc. Đó không phải là cuộc chạm trán đáng sợ nhất mà tôi từng có. Điều tồi tệ nhất là khi lái xe về khách sạn, nhìn vào gương chiếu hậu của chiếc Starion và thấy một trong số chúng nhìn chằm chằm vào tôi từ ngay phía sau ghế sau. Điều đó khiến tôi suýt lao vào cột điện thoại. Tôi đã khóa mình trong phòng trọ, nơi tôi đang viết điều này. Tôi không còn nhiều thời gian nữa. Chúng bắt đầu thò đầu ra từ khắp nơi trong này. Nhiều cái đầu đã nhô ra từ dưới giường, nhìn tôi gõ điên cuồng trên laptop và tất cả đều cười nhạo tôi. Hôm nay là ngày chúng sẽ bắt tôi. Chúng biết tôi biết điều đó. Tôi không thể làm gì thêm nữa. Tôi không thể chạy trốn khỏi chúng nữa. Tôi quá mệt mỏi, quá yếu ớt. Nhưng tôi có thể làm một điều cuối cùng. Tôi có thể cảnh báo bạn. Tôi có thể đăng bài viết này như một lời cảnh báo. Tôi biết chắc chắn hầu hết các bạn sẽ không tin tôi. Và điều đó cũng không sao. Nó thậm chí có thể là điều cứu bạn cuối cùng. Nhưng xin hãy nghe tôi khi tôi nói điều này. Nếu bạn từng nghĩ rằng mình thấy thứ gì đó nhìn bạn từ góc khuất, nếu bạn từng thoáng thấy một bóng đen và bạc biến mất ngay ngoài tầm mắt, đừng điều tra, hãy bỏ qua nó. Hãy tự nhủ rằng đó là không có gì và tiếp tục cuộc sống của bạn. Bởi vì bạn không bao giờ muốn chúng nhận ra rằng bạn có thể thấy chúng. Lời cuối cùng, chúc bạn may mắn.